Quay là nó trên dầu, còn nướng là trên than đúng không ạ? Ui, được chưa? Này chị quay vịt được lâu chưa? Em bán lâu rồi ạ. Lần nào thấy tay nghề chặt vịt của chị công nhận là. Úi dồi ôi, đây này đặc sản thịt chó. Xin chào các bạn, chào mừng các bạn trở lại với số tiếp theo kênh Sapa TV. Hiện tại Hải đang có mặt tại một nơi gọi là thiên đường đồ ăn này các bạn nhé. Đồ ăn, đồ uống. Ở đây thì có rất nhiều những cái đồ ăn nhanh ấy. Cụ thể như là cái này là nem chào chị. Nem chua đúng không ạ? Nem chua này, lòng phèo này. Rồi bên này là cái này là măng chua cô nhỉ? Và măng chua chả. Bên này là vịt này. Chào anh nhá. Ấy. Anh Đao Pháp này. Ở đây thực sự nói là đúng là thiên đường luôn. Đây là cô đang cố định cái con nó giữ cho con gà. Giữ chắc con gà. Vâng. Cho nó khỏi rung lay. Cái này mình đã vào màu hay là gia vị gì chưa cô? Gia vị lúc nào cũng phải có. Cho trong hết rồi ạ? Trong hết. Vâng. Như này là mình cứ mang lên quay thôi đúng không ạ? Đây. Màu là mình mật ong là vào mật ong mới giấm vào hay chanh ạ? Mật ong không mà không. Thế ạ. Cái này là vịt đúng không ạ? Vâng. Vịt nướng, đây là vịt nướng. Vịt nướng là đúng hơn, chuẩn xác hơn. Quay là nó trên dầu, còn nướng là trên than đúng không ạ? Đấy, nó đang quay đây. Cái này là mình xiên để cho nó chảy nước ạ? Không. Đây để xem là kiểm tra xem nó đã chín chưa. Kiểm tra xem nó đã chín chưa ạ? Vâng. Đây là mình vệ sinh lại cho nó xem có cái than, cái bụi nào cho nó sạch hết đúng không ạ? Không, nó không dính bụi. Nó không dính than. Nước mỡ nó còn chảy ra, làm sao mà than bụi bám vào nó được. Đây mới là ấy, nó không như cái anh kia. Cái anh kia thì là nó bám vào thì nó vẫn là ở trong đấy, nhưng mà cái này là nó bám vào nó chảy ra. Bây giờ là công đoạn tháo ra đấy. Có cần cháu phụ gì không? Có. Đây cháu nhấc cái này nhá. Lôi trở lại. Lôi ra đúng không? Lôi lên dàn. Cho lên dàn. Và chờ lên mâm nữa thôi đúng không? Bây giờ lại tiếp than để mình nướng gà đúng không ạ? Nướng này là cái điều chỉnh cái nhiệt độ là nó quan trọng đúng không ạ? Này là toàn than hoa hết ạ? Toàn than hoa hết. Nó bóng kia làm sao mà có gì vào bám nó được. Vâng. Không có gì để vào bám nó. Không cho màu phẩm màu vào miếc gì đúng không? Vâng. Nhiệt độ nó quan trọng nhất đúng không? Quan trọng nhất. Mà mình ấy nó được đều thì con gà con vịt nó màu nó đều đẹp. Vâng. Chứ còn nếu mà mình để mà không chăm chút mà không chỉnh ấy nên. Kia là cháu của bà đấy ạ? Đây cháu dai đây, cháu ngoại. Cháu dai, cháu ngoại ạ. Thường cái này mình quay cái này thì khoảng bao nhiêu lâu thì được một con hả bà? 25-20. 25 đến 20 phút ạ. Đo nữa là phải 30. 25 phút. Do chỉnh than này nữa. Điều chỉnh. Nhưng mà cơ bản là cứ tầm 25 phút đúng không ạ? Tầm 25 phút. Loại to này 3 kg này là 25 phút rồi. Vâng. Xong tí nữa là nó vàng chóe đúng không? Vâng. Bôi cho như kiểu là họ cho dầu điều rồi điếc đấy đúng không cô? Nhưng cái này mình không cho đúng không? Cho nên nó phải tốn nhiều than. Đúng rồi. Giá thành nó cao hơn một chút nhưng mà nó chuẩn hơn. Thế ạ.
Đúng là kiểu than hoa đấy nhỉ. À đây là gà hấp này, còn đây là vịt hấp này, kia là vịt nướng. Vịt nướng mà kia là gà nướng. À. Nhưng mà thường cứ gọi là gà quay, ăn cứ gọi là gà quay. À, gà quay. Đấy, màu đẹp hết rồi đấy cô nhỉ. Chỗ nào mà mình nhiệt độ mà nó cao hơn thì nó vàng trước đúng không? Nên là mình phải điều chỉnh cho nó hợp lý nha. Đây là những cái cổ mà nó ấy ra này. Con này nó dài cổ quá. Vâng, đấy, chị đang vớt cái món chân ra. Món này thì mấy ông mà uống bia nhỉ, nhậu ngồi lai dai. Cái này mà mình làm chân gà, chân muối được không chị? Có. Chân này người ta cũng phải trần qua này, người ta mới làm chân muối. Vâng. Luộc này mình có phải cho lá mắc mật không chị? Có, sẵn ở nước rồi. Và em ngửi cái mùi thơm của lá mắc mật không? Vâng. Cô kia là mẹ chị đấy à? À, à ngoài có món vịt, đấy ra còn có cả cá nữa này. Đây là cá rô. Cá nướng ngon nhá. Một con gà này là bao tiền à chị? 300.000 em ơi. 300.000. Ồ, rẻ nhá. Để còng riêng không? Có. Nóng lên cho anh. Cái này là cái nước ở trong lòng nó đúng không ạ? Cái nước ở trong bụng nó à bây giờ mới ui được chưa? Đây. Bên này vịt Bắc Kinh à? Vịt Bắc Kinh không ạ? Hả? Vịt Bắc Kinh. Vịt mình lấy. Cái này là vịt Tập Cận Bình. Bắc Kinh sao về được không? Muốn ăn vịt Bắc Kinh lắm nhưng mà về sao được? Giờ kiểm dịch rồi đi lại cách ly cái chết không nhỉ? Con vịt này thì bán bao tiền con hả chị? Em này 230.000 một con. 230.000. Ồ. Mỗi con này chắc phải tầm 3 cân đấy chị nhỉ? Em này cân hơi là gần 3 cân rưỡi 8 đấy. 3 cân 8. Con vịt này hôm nay to. Vâng. Thế là hôm nay ông hời rồi đấy, được con vịt to. À to là to tiền chứ ạ? Không, to vẫn thế bạn ông ạ. Ông ơi, còng có chặt không ông? Chặt hả? Anh là phóng viên à? Vâng. Phóng viên ăn uống không ạ? Phóng viên đam mê ăn uống. Vâng. Đĩa vịt của ông đầy đặn quá. 230 thế là cái này là 101 ạ. À không lấy cổ thì 101. Ông bên này là mấy người ăn? 4-5 người. Thế thoải mái, ui rồi thế này lại say à. Hai loại. Thế là 110.000 là có mồi nhậu không nhỉ? Chúc ông ngon miệng nhá. Vâng. Đây là một cửa hàng thịt quay tiếp. Vẻ rất chi là đông khách luôn. Con lấy con nào tỏ tiền con lấy chứ không phải là mỗi bên 230 bên 240 đâu. Lấy con nào tỏ tiền con lấy. Cái kia để riêng, để riêng. Con kia là bao nhiêu? Con đấy là 240 ạ. Dạ 240. Dạ vâng ạ. Của chị trong 15 ạ. Cô để còng cô. Đó. Để tay dao tay thước. Đẳng cấp đấy nhỉ. Gói nhanh lên, để chặt nhanh nhé. Thôi khách đợi sốt ruột lắm. Vâng. Đây nữa của chị làm. Đây cả chị này. Chị làm em ở hóa cả mắt.
Lần đầu tiên thấy cao thủ chặt vịt như này. Cô ơi, cô để còng cô. Đây của cô 125 này. Ăn trên nhìn có thể trắng trắng nhỉ? Đây cô lấy con này đi. Nếu con kia trắng thì lấy con đen. Lấy con này nhá. Không sao đâu cô ạ. Có vặt lông thôi ạ. Đây. Con nào hơn cô? Đây là vặt lông thôi, không sao đâu cô ạ. Nó bị xước và bị da giấy mà. Chặn luôn nhá. À, con này là 230, 240. 240 anh ơi. Con nhỏ hơn thì 230 anh ạ. Dạ. Cô để 2 cái đùi phải không cô? Dạ vâng ạ. Ý là cô sẽ để 2 cái đùi không chặt đúng không? Vâng. Cô thả cô. Con này ngon nhỉ? À, ngon. Anh lấy con này đi. Vâng, anh chém một tí. Có nhiều người là phải thích ăn kiểu chín tới nhỉ? Người chín kỹ. Này chị quay vịt được lâu chưa? Em bán lâu rồi ạ. Lần nào thấy tay nghề chặt vịt của chị công nhận là phải nói đao pháp thượng thừa đấy. Cũng bình thường thôi. Này chồng mà leng phén ra ngoài chặt phát thì thôi rồi, thành mấy luôn đấy nhỉ? Vâng. Thế nên không dám đâu. Chỉ dám đi uống nước tí rồi về đây. Đứng đây xem chị này chặt vịt mà không thấy chán mắt rồi kìa. Đến đúng lúc đông khách thế. Anh ơi có để đùi không anh? Chặt hết đùi ra ấy ạ? Của anh 115 ạ. Nhìn vào ảnh em miếng, nhìn vào ảnh miếng thịt có đều không anh? Quá đều em ạ. Cái này lấy thước đo. Lấy thước đo có khi còn ra phải không? Đúng rồi. 240. Lấy thước đo có khi còn ra thật đấy. Đây là bộ phận là đóng gói. Dạ vâng. Với chị bán đắt hàng nhá. Lại thêm khay mới này. Cái này là mang về đúng không? Cái này là gói mang về. Có túi to, không có túi to nhưng có túi thương hiệu ấy chị lấy không? Túi thương hiệu túi 1 to 1 đấy. Túi đèn kia. Có cần lấy không? Hay là thôi, thôi nhá. 39 bây giờ. Đây viên là vịt ngon nhất Lạng Sơn. Thế à? Quán này ngon nhất Lạng Sơn chưa ạ? Rồi. Vâng. Theo cô đấy là ngon nhất thôi. Nhưng mà số Ngon đông nhất là ngon nhất. số đông là quán này ngon. Mấy tiền? Giá nửa này hay là giá nửa này? 115. Của gái đây. Có phân chưa? À có rồi. Rồi, quả dao của chị công nhận là đẳng cấp đấy nha. Dao này mới chặt được. Đặt ở đâu hả chị? Ủa, mua ở chợ ấy. À. Thiếu gì đây đất là dao mà em. À thế ạ. Anh ấy buộc đi đây rồi xong rồi ra buộc cho chú cái. 350. Lấy nước canh không chị? Ngoài món vịt ra còn có đây là chả lợn đúng không cô? Chả lợn, chả bò, giò bò. À, chả lợn, chả bò, giò bò. Giò thổ các loại luôn. À. Thế bảo là đây là quán chả ngon nhất Lạng Sơn đúng không ạ? Vâng. Vâng. Phát mát. Chuẩn luôn đấy. Yeah. Vâng. Một tệp tí hết luôn ạ.
Không hết là chồng không cho về nhà luôn. 30.000 tiền trả, mẹ 20.000 tiền nhang tay. Em đưa tiền cho chị ơi, chị cầm. 100. Chấm hết được không? Đây, quay cho mà xem. Đây rồi, có camera ghi hình rồi, không sợ đâu. Họ lấy đúng 100 đúng không cô? Vâng, đúng 100. Bớt lại Nửa cân. nửa cân. Có thấy em? Các cô nào ở đây là cũng tay dao tay thớt rất là chuyên nghiệp. Cô làm chả này lâu chưa cô? Làm từ năm 90. Úi dồi ôi. Cô ấy làm từ năm 90 các bạn ạ. Thế là 20 năm rồi đấy cô nhỉ? Hơn rồi chứ. Từ năm 90 đến giờ thì 30 năm à? Hơn rồi chứ. 30 năm cô ạ. Cô bán chả. Bây giờ cái cô bán chả là chú bán lợn găm nách đúng không chú nhỉ? À lợn quay đúng không ạ? Đây là phở chua măng xá xíu. Đó, vịt quay vào. Vâng, chào cô. Đây là món thịt lợn quay. Thấy thằng em trên TV suốt đấy. À thế ạ, vâng, chào anh. Lào Cai phải không? Vâng, em là Lào Cai, Sapa. Hôm nay hâm mộ ẩm thực Lạng Sơn có phải sang bên này để quay để review với cho các bạn đi biết. Không lên chân giò đâu. Này ngon mà chị. Bảy, 8, 9. Mấy 300 thì Cho tròn 300. 300. Đấy là lá măng mật đấy đúng không anh? Còn hôm nào thích quay lợn thì anh lên đấy anh dạy cho lợn quay lợn. À thế ạ? Vâng, nhất trí. Chiều dưới này 100. Cái này là cá mắm đúng không chị? Cá mắm này, hành phi này. Đây là món nem này. Cái nem này thì bán mấy nghìn trước hả chị? 5.000 ạ. 5.000 một chiếc nem. Cái này ở nhà mình dán qua rồi, cái này chín đến ăn thì mình dán lại đúng không anh? Thì bán thì mới kịp đi. Vâng, chứ không mang ra đây mới cuốn thì lâu lắm. Cái này mình ấy mới bảo quản được. Vâng. Cái này là nội tạng gà nhá. Và cái này bán bao tiền đĩa hả em? Trứng ngày em là bán 50 ạ. 50.000 một đĩa à? Vâng, 50.000 một đĩa. Rẻ Còn nhỉ? đĩa có hôm nói hơn Thì lại sân siêu đúng không? Lại 40.000. 40.000, 30.000. Nhưng mà cái đĩa đầy đặn này là 50.000 à? Một lần có cả tim nữa, tim vịt. Thanh niên bán hàng rất khéo nhá. Có duyên phết đấy. Thế này, nhìn phát biết ngay. Vâng. Con mẹ. Mỗi tội là đang bịt khẩu trang không nhìn thấy mặt. Chào chị nhá. Úi dồi ôi, đây này đặc sản thịt chó. Đây là món canh măng hả chị? Canh sườn nấu măng đúng không? Xương chó nấu măng này. Đây là món nhựa mận này. Còn cái món này là toàn thấy riềng là cái gì đấy chị? Cái đấy riêng để rắc vào thịt hấp với anh. Rắc vào thịt hấp cho nó thơm đúng không? Còn đây là món dồi này. Dồi này mình chỉ rán là mình không nướng ạ. Vâng, chào anh ạ. Chao mỡ. Còn đây là món chân chó này. Chân gang nội tạng này. Và đây là khay thịt chó hấp này. Chắc là nhìn đến đây nhiều bạn rớt nước mắt rồi đấy đúng không? Mình thì mình muốn làm một tảng lắm rồi đấy. Mà cái thịt chó hấp này thì bán bao tiền cân hả chị? 30 một lạng, em bỏ hết xương rồi anh ạ. 30.000 một lạng ạ? Vâng ạ. Đây là 30.000 một lạng, bỏ hết xương. Thế còn cái món chân với món dồi này chị? Rồi thì 150 một cân anh ơi. Rồi 150 một cân. Chân thì bán theo chiếc đúng không? Chân bán cái.
Ô cái này là cái gì đây mà nhìn trông nó gớm này? Ngầu pín ạ. À cái này là ngầu pín này, hay còn gọi là súng chó đấy các bạn ạ. Con này hấp đúng không chị? Cái này hấp hết anh ạ. À cái súng này thì bán bao tiền? 15.000 một cái anh. 15.000 một cái nữa à? Hay là mình cái này sao rẻ đấy nhở? Có 15.000 cái này này. Hay là mình làm một cái nhá cho đỡ buồn nhỉ? Cái đây là canh xương đúng không? Đắt à? 50.000 nhé. 50.000 này 2 lạng chị ạ. Cái này là 250 một cân ạ. Cái này cân xương thịt xong cho nước vào sau chị nhé. Đây 50.000 ạ. Đây cái nước em ạ. Em cho vào sống vào đây luôn chị nhé. Không có gì nữa. Cái này là một đĩa tổng hợp đấy đúng không? À cái giềng này cho lên đây đúng không? Đó thơm. Đây là món khâu nhục. $30.000 thì được bao nhiêu miếng à? Tại bây giờ thì nó đắt rồi. Thịt nó đắt đúng không nhỉ? Đây là nồi khâu nhục Lạng Sơn này, còn đây là nồi đậu kho và đậu sốt này. Nhiều nồi chứ làm gì một nồi thì ai ăn này được. Một nồi thì đói à? Mà phải ướp mấy quả móc khén. Đúng rồi ạ. Ớt à? Ớt à chị? Cái này là thịt lợn hả chị? Ừ. Nhưng mà ở đây giờ chị không ướp mấy cái quả đây. Cái này mình bán là bao tiền một xiên hả chị? 10.000. À 10.000 một xiên. Ý cho em ăn thử xem nó có giống cái nó có vị nó khác không? Cái mắt khén nhà em không. Nhưng mà em không ăn thử mà em ăn thật luôn được không? Được. Cho ăn luôn. À nếm đúng không? Nếm. Để xem là cái thịt nướng này nó mấy cái quả mắc khén nhà em nó khác nhau như nào. Vâng. Vâng. Miễn phí em ơi, không lấy tiền. Anh trả tiền cho. Một ngày bà bán được nhiều nồi không bà? Bà bán được ít thôi, bà làm từ sáng bây giờ mới bắt đầu bán. À thế ạ. Thịt lợn bây giờ căn bản là nó đắt cũng khó đúng không? Ngoài món khâu nhục có những món gì ở đây hả bà? Cho con xin phép được quay một chút. Cái này là gì đấy ạ? Chân giò móc mật. À chân giò lá móc mật này. Còn cái này là giả cầy. À giả thịt chó ấy, đây giả là thịt chó. cá. Còn cái này là cá kho đúng không ạ? À cá kho. Còn cái này là bò dừ. khâu nhục này. Còn cái này ạ? Đấy là đậu. À đậu phú sốt cà chua này. Còn là cái thịt là đấy này mình lại kho cái dưa riêng ạ. Cái này mình phải xào riêng. À xào riêng không phải sợ nó nát dưa đúng không? Không phải, cho vào nó hổ lốn trông nó không đẹp. À cho nó hổ lốn đúng không? Rồi.
Chào cảm ơn nhá. Quạt vừa thôi. Ôi dồi ôi. Quạt mạnh quá, quạt vừa. Ai chả nướng đây, lấy mấy xiên hả cô? Dạ. 5 xiên là các anh. 5 xiên. Thế đây chỉ quạt à? Mình bây giờ chuyển nghề bán thịt chả nướng và thịt nướng các bạn nhá. Để xem xiên nào được rồi test thử xem là cái hương vị ở đây nó có khác cái món thịt nướng ở Sapa mình không. Sapa thì các bạn biết rồi đấy, nó là thiên đường đồ nướng rồi. Ngon hơn không ạ? Ngon hơn Sapa là cái tưởng làm món này mà đơn giản à, cũng không đơn giản tí nào. ôi vã như tắm này. Đúng rồi. 5 xiên chị ấy. Vâng. Đấy 5 xiên. 5 xiên. Tự nhiên mình nhảy vào đây bắt khách hẳn lên. Cái này là phải đảo đều tay này, không là nó cháy ngay. Mà nó cháy là mình sao mình phải mua hết đây. Nhưng mà sao em xoay làm sao mà nó cứ xoay đều như này nhỉ? Nghĩa là mình phải lấy một cái ôi lằng nhằng đấy nhỉ. Khói quá. Bây giờ mình sẽ test thử xem nhá. Xem là ở trên mình là thịt nướng với lá thịt quay với lại là hạt dổi mắc khén ấy. Còn ở đây là quay với lại là vừng với cái gì hả chị? Hành, tỏi, xả. Vừa cắn vào phát là nó có một cái vị ngọt. Cái vị ngọt đó là vị ngọt từ cái gì đấy? Đường. Vị ngọt từ đường à? Đó. Vâng. Rất là ngon. Ở đây toàn thịt nạc thôi, nhưng mà nó không bị khô đâu. Bởi vì chị ấy có bố trí một cái lớp mỡ này rất là mỏng, xen kẽ giữa mấy cái miếng chả với nhau á, đâm ra là nó không bị khô. Ngon. Ăn một xiên thì muốn ăn nhiều xiên. Ngon lắm. Mềm, rất là ngon. Nó có mùi thơm của vừng nữa. Ăn chả nướng của chị thì làm sao? Ăn chả nướng của chị là chưa có vợ là mai có vợ ngay. Mà vâng. có vợ rồi, có một vợ rồi là thêm con nữa theo luôn. Thế à? Tưởng vâng. Chả nướng của chị rất là ngon. Các bạn ơi, sau khi test thử xong thịt rất là ngon. Sau đây mình cũng xin phép kết thúc cái video tại đây các bạn nhé. Hẹn các bạn vào những video kế tiếp nha. Bye bye.